Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách nấu xôi lá dứa bằng nồi cơm điện, ăn kèm với thịt heo chiên sả ớt. Đây là một món ăn rất ngon, dân dã và quen thuộc. Tuy nhiên cũng cần vài bí quyết để khi nấu xôi bằng nồi cơm điện thì không hề bị nhão hay bị sống, và cách để làm cho thịt chiên có độ giòn và thấm gia vị. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món này nha. Mình cần phải ngâm nếp trước khi mà mình nấu xôi. Ở đây mình có là 2 cup hoặc là 400g nếp. Mình cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối, và sau đó mình sẽ vo nếp và rửa sạch trong vòng cho khoảng 3 lần để cho nó ra hết những cái chất cám trước khi mà mình ngâm nếp. Và sau khi rửa sạch và vắt nước xong thì mình sẽ cho vào đây là một muỗng cà phê muối nữa, và mình sẽ cho vào là khoảng 3 cho tới 4 cup nước và 1 muỗng cà phê tinh dầu lá dứa. Tại ở bên này mình không có lá dứa tươi, nên nếu như bạn nào có được lá dứa tươi thì nên xay với khoảng 2 cup nước để ngâm nếp thì sẽ càng ngon hơn. Và mình sẽ ngâm ở đây cho khoảng từ 1 cho tới 2 tiếng đồng hồ. Nhớ là không nên ngâm quá 2 tiếng, tại vì khi mà nấu xôi bằng nồi cơm điện, ngâm lâu quá thì nếp cơ hội bị nhão rất là cao. Nếu như mà mình hấp nếp thì mình có thể ngâm lâu hơn. Và đây là nếp của mình sau khi ngâm được 2 tiếng đồng hồ. Và đây là những cái lá dứa mà mình mua ở trong đông lạnh. Mình đem về nhớ rửa thật sạch, tại vì nó rất là dơ. Và mình có ở đây là 1 cup nước cốt dừa. Mình lấy lại là 1/2 cup nước lá dứa mà lúc mình ngâm nếp, và một ít dầu ăn. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu nấu xôi. Ở đây là cái nồi cơm điện, mình sẽ xếp những cái lá dứa đông lạnh mà mình đã được rửa sạch ở dưới đáy nồi giống như thế này. Nếu như mà bạn có được những cái lá dứa tươi thì nó càng thơm hơn. Lý do mình xếp ở dưới như thế này thì khi mà mình nấu xôi nó sẽ không có bị cháy ở dưới thành nồi, hay làm nó bị bám một cái lớp đen ở dưới thành nồi đó, thì nó giúp cho nếp không bị nhão. Và sau khi cho nếp vào thì mình sẽ dùng cái ấn xuống giống như thế này, ấn chặt xuống. Và mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê dầu ăn. Và sau đó mình sẽ cho vào là 1 cup nước cốt dừa và mình trộn đều. Mình nhớ là khi mà nấu xôi bằng nồi cơm điện thì không nên nấu nhiều quá, tại vì nấu nhiều quá thì cái cơ hội xôi ở trên sống ở dưới nhão rất là cao. Nên khi mà nấu cái nồi của mình thì mình chỉ nấu khoảng là dưới 1/2 là được. Và cuối cùng mình sẽ cho vào đây là nửa cup cái nước ngâm nếp lá dứa mà mình đã chừa lại lúc nãy. Bạn chú ý là cái nước và cái nếp nó sắp mặt nhau giống như thế này, và mình cho thêm khoảng 2 cái lá dứa vào nữa trước khi mình đem đi nấu. Và ở đây cái nồi cơm điện của mình có chế độ là hấp, hay còn gọi là steam. Mình sẽ steam trong vòng 40 phút. Nếu như mà bạn không có cái nồi giống như mình mà chỉ có nồi nấu cơm điện bình thường thì bạn sẽ bật cái chế độ nấu cơm, và nếu như không đủ 40 phút thì mình sẽ bật lại một lần nữa. Và bây giờ ở đây mình có là 450g thịt heo nạc vai. Nếu như bạn có được thịt ba rọi hay ba chỉ thì nó càng ngon hơn. Và mình sẽ cắt ra khoảng là 1/4 inch nhé. Và mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê tỏi băm, 2 muỗng cà phê sả băm, và 1 muỗng cà phê nước mắm hiệu gì cũng được, và nửa muỗng cà phê tiêu đen. Và mình sẽ trộn đều. Nếu như mà mình thích cái mùi ngũ vị hương thì mình có thể cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê ngũ vị hương. Cái này có cũng được, không có cũng không sao. Và mình sẽ trộn đều, và mình sẽ để ở đây cho thấm gia vị khoảng từ 15 cho tới 30 phút trước khi mà mình đem đi chiên.
Và sau khi mà đã được 30 phút thì mình sẽ cho vào đây là một muỗng canh tinh bột bắp trước khi mình đem đi chiên. Làm như thế này thì thịt của mình khi chiên nó sẽ giữ được một cái độ giòn và tất cả các gia vị nó sẽ được thấm vào ở trong, nó không có bị mất ra khỏi khi mà mình chiên. Và ở đây là mình có một muỗng canh dầu ăn đã được làm nóng ở trong chảo, và mình sẽ cho từng lát thịt vào và mình sẽ chiên lên. Mình sẽ chiên ở lửa trung bình cho tới khi mà hai bên nó được chín đều, và sau đó mình sẽ tăng lửa ở lúc cuối cùng để cho nó được cháy vàng xém mặt một xíu thì nó ngon hơn. Đó, như vậy là được rồi. Nhìn hai bên nó đã được vàng đều giống như thế này thì mình có thể gấp ra. Cái này mà làm bằng thịt ba rọi thì rất là ngon luôn. Nhưng mà hôm nay mình không có thịt ba rọi nên mình chỉ làm bằng thịt nạc vai. Và sau đó những cái dầu còn dư trong đó thì mình sẽ cho vào đây thêm là 2 muỗng canh sả băm nữa. Và mình sẽ xào sơ cho sả được chín. Sau đó mình sẽ cho vào là 1 muỗng canh tỏi băm. Và cuối cùng đó chính là 1 muỗng cà phê ớt hiểm đã được cắt nhỏ. Nếu như mà mình không có thích ăn cay thì mình có thể thay bằng là tương sriracha hoặc là ketchup cũng được. Và cho vào đây là 1 muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê nước mắm nữa. Và sau đó mình sẽ trộn đều. Lúc này là coi chừng cái trái ớt hiểm của mình nó rất là cay, rất là nồng luôn. Cho tới khi mà sả và tỏi nó được vàng đều giống như thế này thì mình sẽ cho hết cái phần thịt mà mình đã chiên lúc nãy vào. Và mình sẽ đảo nhanh chảo cho nó thấm hết phần sả ớt, tỏi vào những cái miếng thịt chiên giống như thế này. Wow, nhìn thật là hấp dẫn luôn, thơm lắm. Và bây giờ nhìn xôi của mình bây giờ đã chín rồi. Những cái màu trắng đó chỉ là nước cốt dừa thôi, không có gì đâu ha. Và mình nhìn nè, xôi của mình chín rất là đều, hoàn toàn không bị nhão hay là bị sống gì hết. Ngon lắm luôn và rất là thơm. Cái xôi này nếu như mà mình không ăn kèm thịt chiên thì mình có thể giã muối đậu, muối mè đó, mình bỏ lên cũng ngon lắm luôn. Và bây giờ mình sẽ cho ra cái mẹt này thôi, có lót một ít lá chuối. Và bây giờ mình sẽ cho vào cái khuôn hình trái tim này để mình cho sôi lên. Mình sẽ chặn xuống và ấp ngược trở lại. Đó, nhìn có hấp dẫn không nào? Mình muốn một cái gì đó cho nó bắt mắt một xíu đến với người ăn. Và sau đó mình sẽ xếp những cái lát thịt chiên sả ớt này xung quanh giống như thế này. Quá là hấp dẫn luôn. Món xôi lá dứa và món thịt ăn kèm với cái thịt chiên sả ớt này ngon lắm. Và sau đó mình sẽ rải một ít hành phi ở trên nữa. Và ai thích ăn thêm cay thì phải cho thêm một chút tương ớt sriracha. Đó, trời ơi thật là điệu luôn. Mình còn vẽ thêm một ít trái tim nữa nhìn cho nó rồi. Ta-da, vậy là xong rồi. Nhìn món xôi của mình có hấp dẫn không nào? Bây giờ mình sẽ thử thôi. Trời ơi, nó ngon quá chừng luôn. Xôi rất là ngon, mềm, dẻo, khô ráo, không hề bị sống hay là bị nhão một tí nào hết. Ăn kèm với thịt chiên sả ớt, ngon lắm luôn. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Đừng quên đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.